Nhà Nguyên Y lén đổi con bị bắt của tang. Bất đắc dĩ, Phan Tiểu Hoa đành phải tìm đến Lâm Ngọc Giao. Hôm đó, Lâm Ngọc Giao đến trung tâm bách hóa, mua rất nhiều thứ để mang về nhà. Vừa xuống dưới lầu thì gặp ngay Phan Tiểu Hoa. Đồng chí Lâm, để tôi giúp chị nhé. Không cần đâu, tôi tự mang lên được mà. Không sao, để tôi giúp chị. Cô ấy liền ra tay, vác hết đống đồ lớn của Lâm Ngọc Giao lên vai. Lâm Ngọc Giao còn chẳng giành lại được, đành để cô ấy giúp mang đồ lên lầu. Cô Phan, cô có chuyện gì thì cứ nói đi. Chuyện của chị Lạc Ý thì em là không giúp được đâu. Tôi chỉ nghe được thôi. Chị có thể giúp tôi một việc được không? Cô nói xem, tùy việc gì đã. Chị chắc là gặp được chị dâu hai của tôi, đúng không? Chị có thể dẫn tôi đi gặp chị ấy không? E là không được đâu. Tôi chỉ là một nhân viên nhỏ ở tiệm sách. Ông chủ không gọi thì tôi không dám làm phiền đâu. Nhưng chị với Phù Hoài Ý thân thiết lắm mà. Chị không phải nhân viên bình thường đâu. Mai này chị với Phù Hoài Ý mà cưới nhau. Chị còn là họ hàng nhà anh ấy nữa. Cô Phan, lời này không nên nói bừa nhé. Chuyện còn chưa đâu vào đâu. Họ còn chẳng biết tôi là ai. Tôi mà tới cửa, người ta sẽ thấy kỳ lạ lắm. Huống chi còn dẫn theo cô. Chắc chắn bố mẹ chị Lạc Ý đuổi ra ngay. Chưa biết chừng còn mất việc nữa. Sắp Tết rồi, biết làm sao đây? Chẳng lẽ để họ đón Tết trong trại giam sao? Sao lại không được? Làm sai thì phải chịu phạt chứ. Họ trộm là máu mủ ruột già, có thể chỉ bị giam ít ngày thôi. Nếu trộm của người lạ thì phải ngồi tù đấy. Không đơn giản là bị giam đâu. Lời này tuy khó nghe, nhưng trong lòng Phan Tiểu Hoa cũng đồng tình. Họ cũng tự chuốc lấy thôi. Nhưng chuyện đã xảy ra rồi, phải giải quyết chứ, đúng không? Chẳng lẽ cứ tránh mặt mãi được sao? Rốt cuộc phải làm sao? Cũng phải có câu trả lời chứ. Để tôi gọi điện cho anh hai tôi, xem bên đó thế nào đã. Khoan, chị lại đổi điện thoại mới à? Cái cũ đâu rồi? Hôm đó Hoài Ý bảo tôi bán qua dịch vụ thu hồi. Tiện lắm. Gần 2.000 cửa hàng khắp nước. Đặt đơn là có kỹ sư tới tận nhà thu hồi miễn phí. Giá cả ưng ý thì chuyển tiền tại chỗ. Cái Huawei Mate 60 tôi dùng hơn 1 năm, còn bán được 4.700 đồng đấy. Tin được không? Chắc chắn chứ. Yêu Thu Hồi là công ty niêm yết mà. Máy tính bảng, laptop không dùng tới. Tôi khuyên dùng app Yêu Thu Hồi. Cô Phan, cô nên khuyên họ ở trong trại giam ngoan ngoãn. Suy nghĩ lại cho kỹ. Chuyện này chắc chắn phải giải quyết. Nhưng ít nhất đợi chị Lạc Ý xong tháng ở cứ đã. Chẳng lẽ để chị ấy ở cứ không yên? Con phải lo mấy chuyện này sao? Nhưng đợi chị ấy xong tháng, Tết cũng qua mất rồi, thì sao được nữa? Chỉ còn cách để họ đón Tết trong trại thôi. Chẳng còn chỗ để thương lượng nữa đâu. Cô đi bàn với họ đi. Tôi không hiểu, cô không biết gì. Phan Tiểu Hoa một mình gánh áp lực này. Suy đi nghĩ lại, cô ấy gọi điện cho anh cả của mình. Điện thoại vừa thông, Phan Nghĩa vẫn chưa biết vợ mình đã sinh. Tiểu Hoa, bên đó ổn không? Chắc tốt hơn chị dâu anh nhỉ? Phan Tiểu Hoa nghẹn lời, nhất thời không biết mở lời thế nào. Anh tính ngày dự sinh của Phù Lệ Ý chắc đến rồi nhỉ? Chị ấy sớm hơn chị dâu nửa tháng. Chắc là mấy ngày này thôi. Chị ấy sinh chưa? Anh cả, có phải mấy người định đổi con của chị dâu hay không? Con bé này, em nói bậy gì thế? Em có nói bậy hay không? Anh tự biết rõ. Chị dâu hai sinh rồi. Ừ, sinh rồi. Sinh được một bé gái. Còn chị dâu anh thì sao? Sinh chưa? Cũng sinh rồi, sinh được một bé trai. Anh cả, chúc mừng anh nhé. Cậu con trai anh mong mỏi đã có rồi. Em chắc là con trai không? Sao lại là con trai? Anh cả không vui sao? Chẳng lẽ anh còn mong chị dâu sinh con gái à? Không phải, chẳng phải người trong viện bảo là con gái sao? Phan Tiểu Hoa giả vờ ngạc nhiên. Sao có thể thế được? Mẹ chẳng phải bảo sinh trai sinh gái đều như nhau. Quyết không đi siêu âm sao? Sao anh biết là con gái? Phan Nghĩa lúng túng, chẳng biết nói gì nữa. Chẳng lẽ đổi con thất bại rồi? Hay là họ từ bỏ chuyện đổi con? Sắp Tết rồi, mấy anh về ăn Tết không? Không về được. Không về nổi. Mẹ với anh hai hồ đồ.
Đi trộm con của chị dâu hai. Bị nhà họ Phù đưa vào trại tạm giam rồi. Nghe bảo nếu không khéo còn bị kết án ngồi tù. Gì cơ? Họ vào trại giam rồi, còn phải ngồi tù sao? Ừ, anh cả. Mỏ của anh nghỉ Tết chưa? Nghỉ rồi thì qua đây đi. Em một mình phải chăm bà nội tàn tật. Chị dâu đang ở cứ. Còn cả đứa cháu vừa sinh nữa. Em còn phải chạy qua chạy lại vì mẹ với anh hai. Em sắp không chịu nổi rồi. Phan Nghĩa gật đầu lìa lịa, vội vàng thu dọn đồ đạc. Dù em gái út Phan Tiểu Thảo cùng đi Nam Thành. Gần Tết rồi. Vé tàu khó mua lắm. Lâm Ngọc Giao đến chỗ bán vé, nhưng thấy người đông nghẹt, chen mãi không vào được. Chị ấy hỏi một người, mới biết vé ngày chị ấy muốn mua chưa mở bán. Bảo chị ấy 2 ngày nữa quay lại. Chị xem mua kiểu gì mới dễ có vé. 8 giờ sáng mới mở bán. Không sớm hơn được. Sao giờ sáng tôi đến được không? Không được. Phải 3 giờ sáng đến xếp hàng cơ. Trời ơi, đáng sợ quá. Chiều tối, Phù Hoài Ý mua 2 cái chăn điện mang tới. Tôi định hỏi anh mua ở đâu. Sao anh mua sẵn luôn rồi? Tôi tiện đường mua luôn. Khỏi phải để em chạy thêm chuyến. Vậy cảm ơn anh nhiều nhé. Tiền này anh cầm lấy. Giao, em không xem anh là bạn trai à? Có chứ, nhưng chúng ta chưa cưới mà. Chưa cưới cũng vậy thôi. Đây là anh hiếu kính cho mẹ vợ và bố vợ tương lai của anh. Sao anh để em trả tiền được? Nghe thế, Lâm Ngọc Giao thấy ấm lòng. Nhưng bố mẹ em chưa đồng ý đâu. Thế nên anh càng phải thể hiện chút thành ý chứ. Nghe anh nói vậy, Lâm Ngọc Giao cũng không phản bác nữa. À đúng rồi, em mua đồ xong hết chưa? Thiếu gì để anh đi cùng em mua. Anh lái xe tới rồi. Mang được, không cần đâu. Đồ đạc em mua đủ rồi. Chỉ là vé chưa mua được thôi. Sao thế? Lâm Ngọc Giao ngập ngừng, em nói đi. Với anh mà còn gì không tiện nói sao? Em muốn nhờ anh giúp một việc. Nhưng có thể hơi vất vả, hay là thôi vậy? Anh còn phải đi làm nữa. Quan hệ chúng ta thế nào chứ? Giao, em nên học cách dựa vào anh. Việc của em không phải phiền phức. Dù có là phiền phức, lên núi đao xuống biển lửa anh cũng đi. 2 ngày nữa. 3 giờ sáng anh đi cùng em ra gà nhé. Mua vé cho em với Lâm Bình hả? Ừ. Anh ấy thực ra muốn nói vé của Lâm Bình thì trường học lo được. Vé của anh ấy thì anh ấy cũng tự xoay được. Nhưng nghĩ đến 3 giờ sáng, cái giờ lãng mạn ấy, được cùng cô ấy dựa vào nhau sưởi ấm, trái tim anh ấy bất giác đập nhanh hơn. Nhưng ngày mai anh phải đi làm mà. Không sao, về nhà anh ngủ sớm một chút là được. Vậy cũng được thôi. À đúng rồi, ông Vương đã phê duyệt báo cáo yêu đương của Lục Giang Đình và Phương Cầm. Bảo là sau Tết sẽ cho 2 người họ cưới. Lục Giang Đình nghe xong sắc luôn, cứ lắc đầu phản đối mãi. Nhanh vậy sao? Phương Cầm là con nhà liệt sĩ. Nhà cô ấy 3 đời đều trong sạch. Lý lịch rõ ràng lắm. Báo cáo yêu đương chỉ cần đủ nửa năm là được duyệt ngay. Ông Vương tự tay phê duyệt luôn. Ông ấy muốn nhanh thì chuyện sẽ nhanh thôi. Thế Lục Giang Đình không muốn sao? Anh ấy đúng là không muốn thật. Nhưng ông Vương bảo đã được anh ấy đồng ý, rồi mới làm thủ tục này. Thật sự đồng ý rồi sao? Không biết nữa, có thể lắm. Lục Giang Đình này đầu óc có vấn đề. Cứ khăng khăng chỉ tin vào điều anh ấy muốn tin. Đắm chìm trong thế giới của riêng mình. Lời người khác nói kiểu gì cũng không chịu nghe. Có khi anh ấy nghĩ ông Vương chỉ nói đùa thôi. Ai ngờ ông Vương làm thật. Thế anh ấy chịu nổi không? Ông Vương đâu có chiều anh ấy. Chuyện hôn sự không phải trò đùa. Hôn sự của anh ấy với em mới hủy 1 lần. Lần này mà hủy nữa, người trên cao sẽ nghĩ sao? Về phẩm chất của anh ấy mà, sau này muốn thăng tiến cũng khó. Anh ấy quý công việc lắm. Giờ chắc đang rồi lắm đây. Lục Giang Đình mà không có Phù Hoài Ý thì làm gì được như hôm nay. Anh ấy đã bỏ ra rất nhiều. Công việc là cơ hội duy nhất để anh ấy vượt qua giai tầng. Với Lục Giang Đình mà nói, công việc còn quan trọng hơn cả Lâm Ngọc Giao, hơn cả mẹ con Phương Cầm nữa. Nếu không, anh ấy đã bất chấp tất cả tìm Phù Hoài Ý gây lộn từ lâu rồi.